Ôi, tôi xin lỗi chị nhá, tôi không cố ý đâu. Đây là một mã móc sơ mà, cô ấy đang nhờ mình giúp đỡ. À, tôi không sao đâu, không có gì. Này, việc gì phải xin lỗi con ăn xin à? Nhanh lên, khách đang đợi đấy. Vâng ạ, trời sắp tối rồi, chị cầm lấy số tiền này, coi như là lời xin lỗi của tôi. Ê, nhanh lên đi, khách đang đợi đấy, đi. 25.000. Mật mã móc sơ. Mình hiểu rồi.